Bà con có đang thắc mắc vì sao thị trường lúa gạo đang y hạ nhiệt, trong khi sản lượng lại đang rất dồi dào? Xin kính chào bà con và quý khán giả đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày mới nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và luôn bán được giá tốt. Thưa bà con, bước sang ngày 23 tháng 3 năm 2026, thị trường lúa gạo đang cho thấy một tín hiệu khá rõ ràng. Xuất khẩu chững lại, kéo theo toàn bộ thị trường đi vào trạng thái thận trọng. Dưới góc nhìn chuyên gia nông nghiệp, đây không phải là biến động bất thường, mà là hệ quả của một chu kỳ điều chỉnh sau giai đoạn tăng trưởng mạnh trước đó. Trong 2 tháng đầu năm, mặc dù sản lượng xuất khẩu của Việt Nam vẫn tăng nhẹ, nhưng giá trị thu về lại giảm đáng kể. Điều này cho thấy một thực tế rằng giá gạo trên thị trường quốc tế đang chịu áp lực giảm khá rõ. Nguyên nhân chính đến từ việc nguồn cung toàn cầu đang phục hồi nhanh chóng, đặc biệt là từ các quốc gia xuất khẩu lớn như Ấn Độ, Thái Lan và Pakistan. Khi nguồn cung tăng lên, giá tất yếu sẽ bị điều chỉnh xuống. Ở chiều ngược lại, các quốc gia nhập khẩu lớn như Philippines hay Indonesia lại đang thay đổi chiến lược, chuyển sang mua chậm, quan sát giá, thay vì nhập khẩu ồ ạt như trước. Chính điều này đã khiến thị trường rơi vào trạng thái ê chững lại tạm thời. Khi bên bán muốn giữ giá, còn bên mua thì chờ đợi cơ hội tốt hơn. Quay về trong nước, khu vực đồng bằng sông Cửu Long hiện đang bước vào cao điểm thu hoạch. Nguồn cung lúa tăng mạnh, nhưng giao dịch lại diễn ra khá chậm. Thương lái và doanh nghiệp giữ tâm lý thận trọng, không vội thu mua số lượng lớn, khiến thị trường thiếu đi sự sôi động cần thiết. Tuy nhiên bà con cũng cần nhìn nhận một cách tích cực hơn. Đây là giai đoạn giảm nhiệt cần thiết, để thị trường cân bằng lại cung cầu sau thời gian tăng nóng. Trong trung và dài hạn, nhu cầu gạo chất lượng cao vẫn còn rất lớn, và Việt Nam vẫn có lợi thế rõ rệt ở phân khúc này. Khi thị trường quốc tế ổn định trở lại, cùng với việc chi phí vận chuyển hạ nhiệt, giá lúa hoàn toàn có thể phục hồi theo hướng bền vững hơn. Vì vậy, đây là thời điểm bà con nên bình tĩnh theo dõi thị trường, tránh bán tháo khi giá chưa có tín hiệu tích cực rõ ràng. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua lúa gạo trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số kho của các khu vực, để bà con mình tham khảo, đi đến quyết định giá bán cho ruộng lúa gạo của nhà mình nhé. Giá gạo xuất khẩu Việt Nam. Gạo 5% tấm, 400 đến 415 đô la trên 1 tấn. Gạo 100% tấm, 316 đến 320 đô la trên 1 tấn. Gạo thơm Jasmine, 430 đến 434 đô la trên 1 tấn. Giá giữ mức trung bình nhưng giao dịch xuất khẩu chậm, áp lực giảm vẫn còn. Thị trường trong nước. Giá lúa ổn định nhưng thấp. Giao dịch chậm, thương lái thận trọng. Một số gạo nguyên liệu giảm nhẹ. Gạo lẻ giữ giá ổn định. Giá lúa tại các khu vực: An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang. OM 34, 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 kg. OM 5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. IR504, 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 kg. OM 18, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 kg. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 kg. Đài thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 kg. OM 380, 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 kg. Japonica, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. Jasmine, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 kg. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. ST24 ST25 thường, 6.400 đến 6.700 đồng trên 1 kg. ST24 ST25 vụ tôm, 6.500 đến 6.800 đồng trên 1 kg. Lúa Nhật, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 kg. Nàng Hoa, 5.700 đến 6.000 đồng trên 1 kg. Nếp 3 tháng rưỡi,
5.800 đến 6.000 đồng trên 1 ký. Đồng Tháp, Bạc Liêu, Cà Mau, Bến Tre. OM18, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 ký. Đài Thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. OM380, 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. Japonica, Jasmine, RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 ký. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 ký. Nếp Long An, 6.300 đến 6.500 đồng trên 1 ký. ST24 ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên 1 ký. Cần Thơ, Sóc Trăng, Hậu Giang. RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 ký. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 ký. Nếp Long An, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 ký. OM5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 ký. IR504, 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. OM18, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 ký. Đài Thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. ST24 ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên 1 ký. Lúa Nhật, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 ký. Trà Vinh, Vĩnh Long, Long An, Tây Ninh. OM34, 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. OM5451, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 ký. IR504, 5.000 đến 5.300 đồng trên 1 ký. OM18, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. ML202, 5.400 đến 5.700 đồng trên 1 ký. Đài Thơm 8, 5.600 đến 5.900 đồng trên 1 ký. Japonica, Jasmine, RVT, 6.200 đến 6.500 đồng trên 1 ký. DS1, 6.300 đến 6.600 đồng trên 1 ký. ST24 ST25, 6.400 đến 6.800 đồng trên 1 ký. Gạo thành phẩm. Gạo IR504, 9.500 đến 9.700 đồng trên 1 ký. Nguyên liệu IR504, 8.000 đến 8.100 đồng trên 1 ký. Tấm, 7.650 đến 7.750 đồng trên 1 ký. Cám ổn định. Giá gạo lẻ. Gạo Nàng Nhang, 28.000 đồng trên 1 ký. Gạo trắng thường, 16.000 đến 17.000 đồng trên 1 ký. Gạo thường, 12.000 đến 14.000 đồng trên 1 ký. Gạo thơm, 17.000 đến 22.000 đồng trên 1 ký. Gạo Nhật, khoảng 22.000 đồng trên 1 ký. Thị trường đang trong giai đoạn chững lại sau tăng nóng. Nguồn cung cao. Nhu cầu xuất khẩu yếu. Giá khó tăng mạnh trong ngắn hạn. Cần chờ nhu cầu nhập khẩu phục hồi. Và giá thế giới ổn định trở lại. Nhìn tổng thể, mặt bằng giá lúa hiện vẫn duy trì sự ổn định. Tuy nhiên đang neo ở vùng thấp. Và chưa có dấu hiệu cải thiện rõ rệt. Hoạt động mua bán trên thị trường diễn ra chậm. Phản ánh tâm lý dè dặt của cả thương lái lẫn doanh nghiệp. Trong bối cảnh nhiều yếu tố còn chưa chắc chắn. Trong ngắn hạn, thị trường nhiều khả năng sẽ tiếp tục vận động theo xu hướng tích lũy. Chưa đủ điều kiện để hình thành một nhịp tăng mạnh. Để giá lúa có thể bứt phá, cần thêm lực đẩy từ xuất khẩu. Đặc biệt là sự phục hồi của nhu cầu quốc tế. Và tín hiệu tích cực từ chi phí vận chuyển. Có thể nói, đây là giai đoạn giữ nhịp của thị trường. Khi mọi yếu tố đang chờ hội tụ. Để xác lập một xu hướng rõ ràng hơn trong thời gian tới. Tổng kết lại, thị trường lúa gạo hôm nay đang trong giai đoạn điều chỉnh mang tính chu kỳ. Xuất khẩu chậm lại. Giá chịu áp lực. Nhưng nền tảng dài hạn vẫn ổn định. Cảm ơn bà con và quý khán giả đã luôn đồng hành cùng kênh Miệt Vườn Tây Nam. Chúc bà con một ngày làm việc hiệu quả. Mùa màng bội thu. Và luôn chủ động trước mọi biến động của thị trường. Hẹn gặp lại bà con trong những bản tin tiếp theo.